Bạn có biết loài ong mật nhỏ bé làm gì khi đối đầu với một kẻ sát thủ to gấp 5 lần mình không? Một con ong bắp cày có thể đổ sát hàng trăm sinh mạng chỉ trong chốc lát. Nhưng hôm nay, nó đã phạm một sai lầm chết người. Ngay khi đồng đội bị bắt, đó là tín hiệu để cả đàn phản công. Chúng không bỏ chạy, mà lao vào bao vây kẻ địch. Hàng trăm con ong kết lại thành một quả cầu thịt khổng lồ. Chúng không dùng ngòi châm, mà dùng chính cơ thể mình để tạo ra nhiệt độ. Chúng rung cánh liên tục để tăng nhiệt độ bên trong lên đúng 47 độ C. Đây là giới hạn chịu đựng của ong bắp cày. Nhưng ong mật thì vẫn chịu được. Đoàn kết chính là vũ khí tối thượng của tự nhiên. Đừng coi thường những kẻ nhỏ bé nếu chúng đoàn kết. Bạn thấy loài ong này thông minh hay đáng sợ? Comment bên dưới nhé!